giới thiệu đôi nét về mình một xíu nha. Là chị tên là gì á? Mình tên là Vi ạ. Em có thể hỏi chị một vài câu hỏi khi mà chị tới đây tham quan được không? Cái câu hỏi đầu tiên em muốn hỏi chị đó là điều gì khiến chị ấn tượng nhất khi vừa bước chân vào khuôn viên của chùa? Thật ra đây là lần đầu tiên mình tới đây luôn á. Thì từ lúc gửi xe tới bây giờ thì mình cũng có một cái ấn tượng nó cũng khá là lạ. Tại vì mình thì cũng không phải là đạo Phật, mà cũng ít khi nào có cơ hội để mà mình tham quan chùa. Thì mình cảm giác không gian ở đây nó rất là rộng và nhưng mà nó không có ồn ào. Dù đây là mặt tiền đường 3 tháng 2 thì nó vẫn cho mình cái cảm giác nó rất là kiểu thanh tịnh. Thì đó là cái cảm giác của mình. Chị có lời khuyên gì cho những người lần đầu đến thăm chùa hay không? Mình cũng là một người lần đầu đến thăm chùa. Thì mình chỉ có một chút thôi. Mình nghĩ là một chút lời khuyên đó là ở đây thật ra là mình cũng có suy nghĩ là ở quê của mình á, thì cái không gian chùa nó cũng không có được rộng lớn như thế này. Thì mình thấy ở đây là một nơi rất là thích hợp để mà mọi người có thể tranh thủ cái khoảng thời gian này, không khí Tết, để mà sắm những bộ áo dài và đến đây chụp hình. Tại vì không gian ở đây nó rất là tuyệt vời luôn. Rồi, em cảm ơn chị nhiều.